đừng nan trong lòng tha thiết ngay biết làm sao không biết gọi ai ngài lèn sinh phận chỉ bày vì có tròn lửa gái trai lúc này toàn thân tiền dễ về khắp đàn chắc đứng đi ăn mặc phân minh chớ khi đã sáng tiêu hành thương ai như đây có nhìn có phân hay phận mới bảo nàng biết thấy thương nữ nam phân biệt rõ ràng đàn ông thương tránh nặng hoàng đàn bà thương nhẹ nên thăm dễ nhìn người có biết cớ gì để nhẹ bởi đàn bà xuân để mà vai chẳng con bà đâu nguyên ra tám hồng bông đấu chưa hòa nuôi con trai vì cớ ấy sao mòn thân thời nương đàn bà đêm nhẹ hơn trai lan nghe vậy thì ai xót thương cha mẹ không dạy dưỡng chân đèn cầu Phật hay anh dạy bảo phương pháp nào bao nhiêu trong thân thế tôn mới bảo thời rằng vì người ta sẽ phân trầm trai thân đàn bà nhiều về cực nhọc chăm đặng con thầm ngoan thương ba ngày tháng đầu hai đầu tờ chưa ngày mai chiều chinh giữ sợ than bất thường tháng thứ nhì dường như sữa đạp tháng thứ ba như cùng huyết ngân bốn tháng đã được ra hình năm tháng ngủ thể hiện rõ ràng tháng thứ sáu lục canh đều đủ bảy tháng thì đủ bỏ bóng thương lại thêm đủ lỗ chân lòng mới dòng chung đến chỗ tám muôn bốn ngàn tháng thứ tám hoàn toàn phản phủ mới sinh tháng thì đầy đủ bóng hình 10 tháng thì đến kỳ sinh nếu còn biết Phật vui mình ra luôn bằng ngô nghịch làm buồn thương màu ấy nó vậy vùng đam máu lung tung ấy làm cho cha mẹ hái hùng trừ đau trừ khổ con cùng có phần này khi sản xuất muôn phần an lạc hay cùng biết
hỏi bảo nan đến biết ai trong chúng sanh tuy điểm thấm người mười phần mê muội cả mười không tường trọng đức dày không chẳng kinh man quên nan trái kinh ngày không con thương dưỡng dụng phụ lao ấy là bao yêu mặt giao ai vì những người ấy đời nào nên mẹ sanh con cứu mang 10 tháng cực khổ giường cánh nặng trên vai 4 năm chẳng nặng về thai cho nên thân thể hình hài kê cánh rạng hiện nguy chi sanh nặng rồi tinh nguy chăm về bí như thập phía sau về nhất sanh thập tử chiều về con còn nhỏ phải lo chăm sóc mấy anh đắng cái bùi ngõ phần con nay phải tắm phải giặt rửa tròn biết rằng giờ cháy mẹ không ngại gì nằm phía con nằm phía tháo trợ cho con ươm áo ướt chăn hoặc khi ghé trong năm thân con phải chịu trăm phần tham thương trọn 3 năm bố đơn sợ mẹ nắng dày ngọt nào để với con ấy khi con vừa đứng lên con ơi cha mẹ dạy báo cho con vỡ lòng cho đi học mở thông trí huệ dựng vợ chồng có thể làm ăn ước mong con được nên thân ấy giàu cho cha mẹ cơ bằng quan chi con nào ôm tính về lo chạy giàu tôn áo đến mây cũng đành đi con canh bên đặt lạnh thì cha mẹ mới chẳng phần định tâm công dưỡng dục sinh bằng non biển tại sao con chẳng biết ơn này món khi lần lối bị rời chẳng có gì trở lại bài ngô ai ôm cha mẹ cùng mang trợn mắt kinh trưởng huynh nộ nàng mà con chẳng kể ra chi không tuân sư bộ lễ chẳng tường lời dạy bảo trong đường không kể tiếng khuyên ăn chi chẳng mà trái ngang trong mang mọi càng ra vào lui trái mắt càng đường
quan sư quan trở lâu năm không về. Ấy là nói những người có chi chớ bằng nhiều vui mà thôi, sao khi phán của rồi phải tìm phương thế kiếm nỗi đồng dài. Theo rõ khoan là bài bác thế vàng tối hình đồ rác phải vương ấy, hoặc khi mang mình giữa đường không người nuôi giữa có thân ngoài đồng. Hay bên giữa bà con có má cùng mẹ cha sao bác buồn rầu, thương con mang khóc âu sầu, có khi mang bệnh đôi bồ vẫn quân ai. Hoàng bình nắng về thương quá lẽ, phải bỏ mình làm quý giữ hồn ấy, hoặc nghe con chẳng lo lường trà đình têu đi phố phường sao chú. Cứ mãi mía vai đồng mất chính chẳng mấy khi thần tình mổ kháng, làm cho cha mẹ ta quan sanh con mất hiếu phải mang tiếng đời. Hoàng cha mẹ đến môi già yêu không ai nuôi yêu thôn mọi. Không đánh không không ấy, không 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 một rồi, không một người. Ai vào ai gì? 5.000 à? Vẫn con gái còn thương cha mẹ, vì có lòng yêu để thuận hòa, cần lao phụng dịch trong nhà, dễ trai dễ hơn là trong tháng lắm cùng vô tâm cha, đó bên chồng chẳng xa bên mình, đứa còn lại bạn đến thăm mai lần lần vui lắm bị tâm yên nhà. Quên giường dùng không trọng không không mang nặng nề đau vào, chẳng lo bao bổ phụ lao ai làm cho cha mẹ buồn rầu thầm thay. Nếu cha mẹ la lầy quá mắt trở trong lòng hờn giận chẳng tiên chớ chi chồng nắng liên miên này thì cam lòng chịu chẳng phiền chẳng than. Tội bất yêu lượng mang nam nở, nói không cùng niệm vợ mãi mang nghe, hoặc chi đó mọi đàn trong hàng nái chúng lòng càng tham hai nhau. Nhẹ xuống đất lấy cây lấy bụi ấy đập vào mình, vào mũi vào hông mới làm cho trắng lỗ chân lông mình, phải đều đường máu đậm cả thân. Nên con mê tâm thần bất định, một giây lâu mới tình tháng gần, một gió quá gần
ruộng dấu ra để làm cho thân thể tiêu tan đến trăm ngàn kiếp thầm mong chưa đền. Nghe Phật nói lại đều kinh cùng mãi dọn lễ trền có nỗi khắp ngăn đồng văn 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 lời rằng làm sao đã đặng được. Phật nói bảo các hàng Phật tử phải lắng nghe ta chỉ sao này trên bốn đám ân dày phải nên biện chép đây lửa truyền về cha mẹ thì thiên phúc tùng cùng ăn năn những tội lỗi cũng như tam bảo sớm trưa cũng là tu phước chẳng chừa món chi rằm tháng phải đến kỳ tự thầm phương văn đều về lễ đầy sắp sanh lễ vật đủ đầy chờ giờ câu hỏi đặt bài cũng chẳng cầu nguyện sống đường thọ hoặc sanh về tình đó an nhàn ấy là bao đám thù ân chân thành dưỡng dục song thân của mình cần phải đột lại Phật